chấm đi tí. Đợi lát nữa. Tuấn Vũ rất là vui, mà Tuấn Vũ rất là cảm ơn những người đã ủng hộ cho Tuấn Vũ, cũng như nhà cho phép Tuấn Vũ hát ở đây, gặp gỡ với lại quý khán giả ở đây. Tại nữa Tuấn Vũ rất là vui. Và trước Tuấn Vũ xin chúc quý vị là nhiều sức khỏe và nhiều hạnh phúc. Tại vì những người bạn rất là thân với Tuấn Vũ, tất cả những nghệ sĩ là thân với Tuấn Vũ. Tại nữa là Tuấn Vũ cũng muốn những người bạn đã đến với Tuấn Vũ rất là nhiều. Tại nữa là Tuấn Vũ rất là thương, tại vì đó là những người em cũng như Quỳnh với lại Phi Nhung hay Quang Lê hay là tất cả những người giống như chị Thanh Tuyền, là bữa nay là Tuấn Vũ được lần đầu tiên là được hát ở thành phố. Thành nữ là Tuấn Vũ rất là cảm ơn rất là nhiều tất cả những người bạn với Tuấn Vũ. Và nó khác là tại vì Tuấn Vũ sanh ở trong này, thành nữ là Tuấn Vũ rất là thích. Thành nữ là ngoài Hà Nội cũng có khách, cũng có bạn bè rất là đông, nhưng mà ở thành phố Hồ Chí Minh thì Tuấn Vũ rất là mến, là tại vì Tuấn Vũ sanh ở trong thành phố này. Có song ca, tất cả những cái nghệ sĩ Tuấn Vũ đều song ca hết, và riêng Tuấn Vũ thì cũng hát mười mấy bài. Giao Linh thương yêu nhất, bởi vì Giao Linh đã khám phá giọng ca của Tuấn Vũ vào thập niên 1988 với những cái bài hát song ca đã đưa vào lòng người trong rất là nhiều thập năm nay. Cho nên trong cái live show của Tuấn Vũ thì dĩ nhiên phải có Giao Linh. Khi mà Giao Linh chọn cái bài Sầu Tím Thiệp Hồng để đưa cho Tuấn Vũ hát thì Giao Linh thấy có nhiều cái chỗ mà Giao Linh cần phải sửa cho Tuấn Vũ. Thì thật lòng mà nói là khi Giao Linh chỉ nói, Vũ em phải hát như thế này, khi mà Tuấn Vũ sửa lại đó còn hay hơn cái ý của Giao Linh nói nữa. Thì Giao Linh trong thâm tâm lúc bây giờ đã nghĩ là
Nếu mà Tuấn Vũ tiếp tục cái nghề đi hát này, Tuấn Vũ sẽ là một tiếng hát lạ trong cái làng âm nhạc lúc bây giờ, và sẽ là đi vào lòng khán giả sẽ thật là nhiều với một cái giọng hát ấm và trầm thế. Giao Linh rất là yêu giọng hát của Tuấn Vũ, và Giao Linh có một lời chúc với em là mong em có thật nhiều sức khỏe để mà chị em mình cùng nắm tay nhau hát khắp cùng trên đất nước Việt Nam. Và Giao Linh cũng ráng để giữ sức khỏe mà đi theo Tuấn Vũ. Và một lời chúc sau cùng là Tuấn Vũ là một người yêu của Giao Linh, người yêu âm nhạc. Chúng tôi yêu nhau vì âm nhạc. Thank you.